Khán giả nói nhồi máu cơ tim khi xem phim Giờ Vàng Trạm Cứu Hộ Trái Tim. Ngay từ những tập phim đầu tiên của Trạm Cứu Hộ Trái Tim lên sóng, khán giả mong chờ được thưởng thức một tác phẩm chữa lành. Đến quá nửa chặng đường phim lên sóng, khán giả vẫn chưa thấy dấu hiệu chữa lành, thay vào đó sa đà vào những tình tiết kịch tính, vì ý khiến khán giả mệt mỏi. Kịch bản nhiều lỗ hổng. Bộ phim Trạm Cứu Hộ Trái Tim được nhà sản xuất giới thiệu là hành trình chữa lành của những người phụ nữ trong quá khứ đau thương. Tuy nhiên, bộ phim sắp tán đích khán giả vẫn chưa thấy rõ thông điệp chữa lành. Cách xây dựng các tình tiết trong phim được cho là chắp vá, thiếu logic. Ngay từ những tập phim đầu tiên lên sóng, phim đã nhận được những phản hồi không mấy tích cực. Khán giả phản ứng với sự khắc nghiệt không cần thiết của bà Lan nghệ sĩ nhân dân Thu Hà dành cho con gái Ngân Hà, Hồng Diễm, và không tiếc lời đánh mắng Ngân Hà chỉ vì một lỗi lầm trong quá khứ, chút mọi uất hận, thù hằn lên cô con gái ruột. Trong những tập tiếp theo, khán giả lại phàn nàn những tình tiết trên phim góp phần làm sai lệch, làm méo mó hình tượng từ các chuyên gia tâm lý. Nhân vật An Nhiên, Lôi Thu Trang lợi dụng tính chất nghề nghiệp lấy những câu chuyện thầm kín để uy hiếp bệnh nhân. Khán giả nhận định hành động của An Nhiên đi ngược với đạo đức nghề nghiệp, thậm chí có thể khiến tình trạng bệnh nhân trở nặng. Chưa bao giờ thấy lo cho ngành tư vấn tâm lý nhiều như khi xem phim. Ngoài đời gặp chuyên gia như An Nhiên người thường và biến thành người bệnh là một số bình luận của khán giả. Khán giả cũng ngán ngẩm với tình tiết nam chính, Nghĩa, Quang Sự, ngang nhiên vi phạm luật hôn nhân và gia đình, nên nhân tình xúi dục rồi đổ tội ngoại tình cho vợ. Phim sa đà vào các tình tiết về dàn nhân vật phụ như mẹ con bà Đến, Phương Tươi, Mỹ Đình, Thủy Diễm, Nam Phu Tuấn Việt mà không đi sâu giải quyết những vấn đề liên quan đến với nhân vật chính. Khán giả vô cùng sốt ruột khi thấy nữ chính Ngân Hà phù cờ, chỉ đâu đánh đấy, mãi không thể giải quyết dứt điểm với chồng cũ và nhân tình của anh ta. Nhân vật nào cũng bất ổn, các tình tiết vô lý dẫn tới diễn biến tâm lý, hành vi của dàn nhân vật trở nên khó hiểu. Bất kỳ vai diễn nào trong phim này đều có những hành động phi lý, thiếu suy nghĩ khiến cho khán giả ngao ngán. Có thể nói dù là nhân vật chính, vai diễn của Hồng Diễm không được khán giả yêu thích. Nữ chính Ngân Hà mong muốn trả thù chồng cũ và lại công bằng cho bản thân và gia đình, nhưng không thành vì quá yếu đuối và dựa dẫm vào sự giúp đỡ của bạn bè. Ngân Hà có sự thay đổi về diễn biến tâm lý, tính cách nhưng không kể. Ngoại trừ lúc mắng nhất Nghĩa và An Nhiên, Ngân Hà lại trở về hình ảnh nhút nhát, dựa dẫm vào bà Lan, Vũ, Trương Thành Long. Diễn xuất một màu, được cho là bê từ phim này sang phim khác cũng khiến Hồng Diễm mất điểm trong mắt khán giả. Nhân vật mà Hồng Diễm chọn thường lặp đi lặp lại với đặc điểm chung là nhân vật đau khổ, có phần yếu đuối hoặc chồng ngoại tình. Lại nữ phụ An Nhiên được xây dựng là người tâm cơ, làm nút nhiều kế nhất nhì phim cũng không tránh khỏi việc làm ra những hành động và phát ngôn vô tri. Nhân vật Mỹ Đình, Thủy Diễm ban đầu được khán giả dành lời khen khi luôn sẵn sàng bảo vệ, giúp đỡ bạn, nhưng vì quá vô tư cô lại gây họa cho bản thân. Để ép Nghĩa nhận tội, Mỹ Đình đã đe dọa và bắt cóc con trai của Nghĩa và An Nhiên. Anh ở đây lại là cái cớ để Nghĩa lật ngược tình thế, quy tội cho Mỹ Đình và ép Ngân Hà nhận thua. Các nhân vật khác trong phim cũng kỳ lạ không kém như Vũ, người yêu Vũ không quan tâm đến Ngân Hà bỗng chốc chăm sóc vô tận tình, hay hai bà mẹ sinh nghệ sĩ nhân dân Mỹ Nguyên, Lan nghệ sĩ nhân dân Thu Hà, Vũ và tâm lý, lời nói, hành động thay đổi rất thường. Nhiều khán giả khẳng định bộ phim ngày càng trở nên phi thực tế, khiến khán giả nhồi máu cơ tim. Kể cả phim phản ánh lời từ tình tiết cũng không khó hiểu như phim này. Chạm nhồi máu cơ tim, một kịch bản với nhân sinh qua lệch lạc, mang trong ngược độc hại. Bộ phim khiến mình cảm thấy ekip sáng tạo đang quá coi thường khán giả là những nhận định của khán giả về phim. Mong muốn lớn nhất của ekip sáng tạo từ biên kịch, đạo diễn dần dụng công hơn để có những tập phim chân thực, hợp logic, đáp ứng nhu cầu giải trí và nhất là đúng chủ đề và thông điệp đưa ra.